Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ tiếp tục tóm tắt phần 4 của series phim kinh dị hấp dẫn, Thị trấn ác mộng. Trước khi bắt đầu video, hãy cùng dành vài phút để xem lại những diễn biến chính của 3 phần trước đó. Mọi chuyện xảy ra khi một gia đình 4 người, bao gồm hai vợ chồng Jim và Tabi, cùng hai đứa con là Eden và Julie, vô tình lạc đến một thị trấn kỳ lạ. Vào mỗi buổi tối, trong rừng sẽ xuất hiện những con quái vật giả dạng người dân, truy lùng và ăn thịt bất kỳ ai chúng tóm được. Cách duy nhất để khiến bọn quái vật không thể tiếp cận, chính là đặt một viên đá bí ẩn trước cửa nhà. Những viên đá này được cảnh sát trưởng Steven tìm thấy lần đầu tiên, trong một lần lạc vào rừng, khi đang tìm lối thoát khỏi thị trấn. Nhờ viên đá mà những người tại đây đã tạm thời tránh được sự tấn công của lũ quái vật, thế nhưng việc thoát khỏi nơi này vẫn còn là điều bí ẩn. Mảnh ghép đầu tiên hé lộ là Victor, người bị kẹt lâu nhất ở thị trấn. Ông ấy từ lúc đến đây lần đầu tiên, đã gặp được linh hồn một cậu bé mặc đồ trắng bí ẩn. Cậu bé là người duy nhất biết được thị trấn này thực chất là thứ gì. Tuy nhiên sau nhiều lần gặng hỏi, Victor vẫn chưa thể khiến cậu bé mở lời. Về phía gia đình của Jim, sau khi lạc đến thị trấn, đã tìm nhiều cách để liên lạc với thế giới bên ngoài. Cô vợ Tabi phát hiện đường dây điện đều dẫn xuống lòng đất, nên đã thử đào một cái hố giữa nhà. Trong khi đó, Jim đã thành công đặt một trụ anten với mục đích giúp thu sóng vô tuyến. Thế nhưng khi tín hiệu được kết nối, thứ anh nghe được không phải từ thế giới bên ngoài, mà là giọng nói quái dị của một người đàn ông, bảo vợ của anh đừng nên đào cái hố đó. Lúc này sàn nhà chỗ Tabi bất ngờ nứt vỡ, kéo theo cả ngôi nhà cũng sập theo. Cô gái rơi xuống lòng đất và tại đây phát hiện sự thật rằng những con quái vật thực chất đang ngủ say ngay dưới chân của thị trấn. Và chỉ khi mặt trời lặn thì chúng mới thức giấc. Manh mối thứ hai chính là Sarah, người duy nhất có khả năng nghe thấy một giọng nói lạ trong đầu. Nó bảo rằng nếu cô làm theo những lời nó bảo, thì toàn bộ người dân sẽ được thoát khỏi thị trấn. Nghĩ rằng Sarah là chìa khóa, cảnh sát trưởng đã nhờ cô dẫn đường vào rừng để tìm lối thoát khỏi thị trấn. Sau một ngày dài tìm kiếm, bọn họ đã lần đầu tiên nhìn thấy được một ngọn hải đăng. Cảnh sát trưởng bị thương và phải chui vào một cái cây dịch chuyển. Tại đây ông lạc vào một di tích cổ, nơi thời gian bị lẫn lộn giữa quá khứ và tương lai. Cảnh sát trưởng gặp một ông lão tự xưng là người của thị trấn trước đây. Ông ta truyền cho cảnh sát trưởng phần máu của mình, bên trong có lẫn những con sâu đáng sợ. Với thứ máu này, bọn họ đã lần đầu tiên thành công giết chết một con quái vật. Khi mổ cơ thể của nó thì phát hiện, bên trong có cấu tạo hoàn toàn giống như người bình thường. Manh mối thứ ba tiếp tục với Tabi, khi bà vô tình nhìn thấy hồn ma những đứa trẻ kỳ lạ lảng vảng trong thị trấn. Không chỉ Tabi, mà một cậu thanh niên tên Z cũng là người có thể nhìn thấy hồn ma những đứa trẻ. Trong một lần đặt chân xuống lòng đất, nơi trú ẩn của đám quái vật, Z phát hiện những đứa trẻ đang nằm theo một hình tròn, phía trên đầu là những rễ cây, đang xếp thành một ký hiệu kỳ lạ. Tabi sau khi điều tra, biết được rằng việc cứu những đứa trẻ, cũng như tìm thấy ngọn hải đăng chính là chìa khóa để thoát khỏi thị trấn. Cô sau đó một mình vào rừng, đi vào cây dịch chuyển và đến được ngọn hải đăng, gặp được cậu bé áo trắng, và được cậu đẩy ra khỏi thị trấn ác mộng. Tabi trở thành người đầu tiên thoát khỏi đó, nhưng vì muốn cứu gia đình nên cô đã một lần nữa quay trở lại. Manh mối thứ tư chính là cậu thanh niên mập Elgin, người nhìn thấy hồn ma một người đàn bà mặc kimono. Bà ta hứa với Elgin sẽ giúp cậu cùng toàn bộ người dân thoát khỏi thị trấn, nếu cậu giúp cô gái tên Fatima ở nhà trung hạ sinh thành công. Elgin tưởng thật nên đã bắt cóc Fatima nhốt bên dưới tầng hầm, mặc cho cô liên tục cầu xin và cho rằng cái thai trong bụng mình không bình thường. Trong khi đó về phía Sarah, giọng nói lạ lại vang lên trong đầu cô gái, yêu cầu cô phải ngăn chặn không được để đứa trẻ sinh ra. Nhờ Sarah mà cảnh sát trưởng cùng mọi người đã tìm đến Elgin, tra tấn cậu ta để moi thông tin nơi Fatima đang bị nhốt. Tuy nhiên khi bọn họ đến nơi thì đã quá trễ, đứa trẻ đã được sinh ra thành công. Cảnh sát trưởng không thể tin vào mắt mình, khi từ bào thai đó, con quái vật bọn họ đã giết chết lần trước đã một lần nữa tái sinh. Về phía Tabi, sau khi điều tra biểu tượng kỳ lạ, cùng với việc ghép manh mối trong những chiếc lọ treo trên cây thành một bản nhạc, cuối cùng đã nhớ ra toàn bộ sự thật, rằng bà và Z ở kiếp trước đã từng đến thị trấn ác mộng. Những con quái vật thực chất chính là cư dân của thị trấn. Bọn họ đã lập giao kèo, hy sinh con cái của mình để đổi lấy sự bất tử. Tabi và Z đã cố gắng cứu những đứa trẻ nhưng thất bại, nên liên tục bị đưa đến thị trấn này như một vòng lặp. Cuối phần 3, cô con gái của Jim là Julie bất ngờ xuất hiện, với ngoại hình khác hẳn bình thường. Cô gái hoảng hốt yêu cầu ông ta mau bỏ chạy. Nhưng bất ngờ lúc đó, một gã đàn ông mặc áo vàng bí ẩn xuất hiện, chính là kẻ đã nói chuyện với Jim qua bộ đàm lần trước. Hắn xông đến và giết chết ông ta ngay trước mặt cô gái. Rốt cuộc chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo, hãy bắt đầu ngay vào phần 4. Sau khi giết chết Jim, gã đàn ông xoay qua Julie và bảo cô đừng nên cố gắng thay đổi quá khứ làm gì, bởi nó hoàn toàn vô tác dụng. Vừa nói xong, bất ngờ cô gái biến mất không một chút dấu vết. Hắn ta sau đó thì thầm với Jim rằng, từ bây giờ trở đi, mới là phần mà hắn thích nhất. Lúc này ở chỗ Fatima, sau khi cảnh sát trưởng đuổi theo người đàn bà mặc kimono xuống tầng hầm, Kenny cũng nhanh chóng đi theo sau ông ta. Sau khi đến nơi, bọn họ chứng kiến con quái vật mình giết lần trước đã hồi sinh hoàn toàn từ trong bào thai. Nó còn nở nụ cười và gửi lời chào đến cả hai, khiến bọn họ kinh hãi vội một mạch bỏ chạy khỏi đó. Việc tận mắt nhìn thấy con quái vật hồi sinh khiến cảnh sát trưởng dần mất đi ý chí, không còn suy nghĩ được thấu đáo. Ông ta cho rằng ngay từ ban đầu, bọn họ đã không phải là đối thủ của những sinh vật bất tử này. Nếu cứ tiếp tục ở lại đây, kết cục duy nhất sẽ chỉ có cái chết. Trong khi đó, Tabi vừa trở về từ khu rừng, hoàn toàn không hề biết rằng chồng mình đã bị giết. Khi bà đang nói chuyện với hai đứa con,
Bất ngờ một chiếc xe lạ từ ngoài thị trấn xuất hiện, lao thẳng đến trụ sở cảnh sát khiến ai nấy đều giật mình. Bọn họ chạy đến kiểm tra thì phát hiện, trong xe có hai cha con bị thương nặng. Cô gái tên là Sophie trong tình trạng hoảng loạn, trong khi bố cô ấy thì đã bất tỉnh trên vô lăng. Sau khi đưa cả hai ra bên ngoài, Tabi đến hỏi thì biết được, hai cha con đã gặp một cái cây chắn ngang ven đường. Sau khi tìm đường vòng, bọn họ bằng cách nào đó đã đến được thị trấn này. Nhận thấy cả hai đều là người mới, cảnh sát trưởng đã yêu cầu Kenny đưa bọn họ đến trạm xá để chăm sóc vết thương. Ông ta sau đó đến thăm Fatima, lúc này đã dần ổn định lại tinh thần. Cô gái thuật lại một thông tin chấn động mà người đàn bà mặc kimono đã tiết lộ, rằng những con quái vật ở trong rừng, thực chất trước đây đều từng là con người. Bọn chúng đã thực hiện một giao kèo gì đó để đổi lấy sự bất tử. Đó là lý do mỗi khi chúng bị giết, đều sẽ được hồi sinh trở lại. Mặc dù vậy Fatima không nhớ rõ, kẻ đứng đằng sau lập giao kèo với lũ quái vật là ai. Trời dần tối, Tabi lo lắng khi không thấy Jim quay trở về. Bà cố gắng trấn an bọn trẻ, bảo rằng ông ấy chắc hẳn chỉ đang trú tạm ở đâu đó, và sáng mai nhất định sẽ trở về. Lúc này ở chỗ trạm xá, Sophie vẫn lặng lẽ ngồi chăm sóc vết thương cho bố của mình. Tưởng rằng đây chỉ là một cô gái yếu đuối, thế nhưng khi ông bố vừa mở mắt, gương mặt lập tức bỗng trở nên kinh hãi. Thì ra ngay từ đầu, Sophie không phải con gái ông ta, mà chính là gã đàn ông mặc áo vàng giả dạng. Hắn biết chính xác có người sẽ lạc vào thị trấn, nên đã chuẩn bị sẵn bộ trang phục để giả dạng thành một cô gái trẻ nhút nhát, nhằm xin đi nhờ xe của người đàn ông. Chính hắn cũng đã dựng nên màn kịch, làm chiếc xe gây tai nạn nhằm qua mặt những người trong thị trấn. Quay lại thực tại, người đàn ông cố gắng kêu cứu, nhưng nhanh chóng đã bị con quái vật giết chết. Nó thích thú khi từ giờ đã thành công trà trộn vào thị trấn mà không hề bị ai nghi ngờ. Lúc này ở chỗ Tabi đang ngủ thì bỗng nghe thấy tiếng động trong nhà. Ba mẹ con đi kiểm tra thì giật mình khi thấy đồ đạc xung quanh đang tự dịch chuyển, như thể có thứ gì đó vô hình tác động đến chúng. Sáng hôm sau, cảnh sát trưởng vừa ngủ dậy thì nhận được tin, có một túi vải kỳ lạ được treo ngay giữa thị trấn. Bên trong còn có máu chảy ra. Tabi khi nhìn thấy thì vô cùng lo lắng, nghĩ rằng có chuyện không hay xảy đến với chồng mình. Bà ta sau đó mở túi vải ra kiểm tra, nhưng phát hiện bên trong chỉ là xác những con dê bị ai đó giết chết. Lúc này Julie và Eden vừa đến chỗ chuồng gia súc, thì kinh hãi khi thấy xác của bố mình đang bị treo lơ lửng ngay trước mặt. Tiếng hét của hai đứa con khiến Tabi vội chạy đến, nhìn cảnh tượng thì không tin vào mắt mình. Jim đã bị giết, bụng bị moi sạch nội tạng. Kế bên cái xác còn có một dòng chữ, mọi kiến thức đều có cái giá của nó. Trong khi đó tại trạm xá, con quái vật vẫn đang giả dạng thành Sophie, và tỏ ra đau buồn khi thấy ông bố không qua khỏi. Kenny hoàn toàn không hề hay biết gì, vẫn cố gắng tìm cách để an ủi cô ta. Thế nhưng khi cậu ấy vừa đi khỏi, nó liền ngay lập tức thay đổi thái độ, thích thú bẻ một cái răng của ông bố để cho vào bộ sưu tập. Lúc này ở chỗ Tabi, đang đau buồn cố xóa những dòng chữ trên bức tường. Zed cố đến an ủi, muốn bà mau chóng lấy lại tinh thần, để tiếp tục tìm hiểu sự thật đằng sau thị trấn này. Thế nhưng Tabi không còn hứng thú, cho rằng vì cố tình đào sâu về quá khứ của thị trấn, nên Jim mới bị giết để cảnh cáo. Bà không muốn hai đứa con của mình cũng bị liên lụy vì chuyện này. Trong khi đó về phía Julie và Eden, sau cái chết của bố thì vô cùng buồn bã. Julie nhớ ra khu di tích cổ trong rừng, nơi đã từng đưa cô quay trở về quá khứ. Nghĩ rằng có thể quay ngược thời gian để cứu bố, cô gái quyết định đến gặp thanh niên Brandon, muốn cậu ta cùng đi với mình đến đó một chuyến. Brandon cố ngăn cản vì lần trước Julie đã lên cơn động kinh một lần. Tuy nhiên cô gái vẫn mặc kệ nguy hiểm, nhanh chóng bước vào khu di tích. Ngay lập tức Julie được đưa về quá khứ, vào cái đêm gia đình bọn họ vừa đến thị trấn, và bị mắc kẹt trong chiếc xe ở giữa khu rừng. Cô gái cố gắng đuổi theo nhóm của cảnh sát trưởng, nhưng bất ngờ bị một con quái vật lao đến giữ lấy. Ngay lập tức ở bên ngoài, Julie lại bắt đầu lên cơn co giật. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Brandon đã kịp thời lôi cô ra khỏi khu di tích, giúp cô gái nhanh chóng quay trở lại thực tại. Lúc này ở chỗ Tabi, vừa về nhà thì tá hỏa khi không thấy con trai mình đâu. Thì ra trong lúc buồn bã, Eden đã bí mật lẻn ra ngoài thị trấn, đi đến chỗ chiếc xe van năm xưa mà gia đình cậu đã bỏ trong rừng. Cậu bé tìm những bộ phận của chiếc máy vô tuyến, định sẽ tìm cách để liên lạc với thế giới bên ngoài. Thế nhưng khi vừa ra khỏi xe, Eden bất ngờ nhìn thấy bố đang ngồi ngay trước mặt. Ông ta gợi cho cậu nhớ lại quá khứ trước đây, khi vừa đặt chân đến thị trấn, cậu đã từng nằm mơ thấy một địa danh có tên Hồ Nước Mắt. Jim nói rằng cái hồ này có thật ở thị trấn, và ông ấy muốn cậu tìm đến nó. Eden chưa hiểu chuyện gì, bỗng nghe tiếng Tabi gọi ở đằng sau. Khi vừa nhìn lại thì ông bố đã biến mất từ lúc nào. Cậu sau đó kể lại chuyện này cho mẹ, nhưng bà ta cho rằng cậu chỉ nhìn thấy ảo giác mà thôi. Trưa hôm đó, người dân mang hai cái xác ra bên ngoài để chôn cất. Tuy nhiên giữa lễ tang, một đàn quạ đen bỗng từ đâu kéo đến, như báo hiệu cho một điều không lành sắp sửa diễn ra. Về phía Eden, vì muốn tìm địa danh Hồ Nước Mắt, đã một mình đến gặp Victor để hỏi thông tin. Ông ta sau đó đưa cậu tới cái hồ duy nhất nằm trong thị trấn, nhưng Eden cho rằng đây không phải là nơi mà bố cậu đã nhắc đến. Lúc này thanh niên Zed đang nằm phơi nắng ở gần đó, vô tình nghe thấy cuộc trò chuyện nên cũng tò mò đi theo, muốn biết Hồ Nước Mắt thực chất là thứ gì. Ba người sau đó tiến sâu vào rừng.
Thế nhưng giữa đường, Victor bất ngờ phát hiện chiếc áo màu vàng mà con quái vật lần trước đã vứt lại. Nhìn thấy nó khiến ông ta bỗng chốc run rẩy tột độ, không kiềm được liền một mạch bỏ chạy khỏi đó. Lúc này ở thị trấn, Julie vẫn đang tìm cách để khai thác khả năng của khu di tích cổ, nhằm dùng năng lực của nó để trở về quá khứ. Cô nhớ ra lần trước, khi bản thân vô tình đi vào khu di tích và rơi vào ảo giác, cậu em trai Eden đã gọi triệu chứng đó là Storywalking, còn nói rằng đã đọc được nó trong sách. Julie cho rằng nếu điều này là sự thật, thì việc bọn họ cần làm là tìm ra cuốn sách của Eden, đang nằm dưới đống đổ nát trong ngôi nhà bị sập lần trước. Brandon cho rằng việc tin lời một đứa trẻ không phải là cách hay, thế nhưng cậu ta sau đó vẫn giúp Julie chui vào đống đổ nát, để tìm cho ra quyển sách của em trai. Về phía con quái vật trong bộ dạng của Sophie, sau khi đã thành công lấy lòng được Kenny, đã nhờ cậu ta đưa mình đến gặp Sarah, với mong muốn được ở tạm nhà cô gái một thời gian. Sarah vui vẻ nhận lời mà không biết rằng, bản thân sắp phải đối mặt với một điều khủng khiếp. Trong khi đó về phía Tabi, đã quyết định quay trở lại cây dịch chuyển để thử vận may, với hy vọng tìm thấy ngọn hải đăng như lần trước. Bà không muốn tiếp tục để hai đứa con của mình ở lại nơi nguy hiểm này. Bố của Victor cố gắng ngăn cản, cho rằng bà đang đánh cược mạng sống của mình. Trong lúc hai bên đang tranh cãi, bất ngờ hồn ma cậu bé áo trắng bỗng xuất hiện, bảo bà ấy sẽ không đến được ngọn hải đăng thêm lần nào nữa. Sự thật đang ở rất gần, nhưng bà đang dần lãng phí thời gian. Nói xong đứa trẻ ngay lập tức biến mất. Lúc này bỗng có tiếng của nhóm Eden ở gần đó. Tabi chạy đến thì nhìn thấy Victor đang một mình ngồi run rẩy. Zed sau đó phát hiện gần chỗ người đàn ông có một vài cây nấm lạ. Khi vừa nhặt lên, gương mặt anh ta liền tỏ vẻ kinh ngạc không tin vào mắt mình. Lúc này ở ngoài bìa rừng, cảnh sát trưởng đã một mình đến thăm mộ của vợ. Trong lúc ông ta đang ngồi tâm sự, bất ngờ từ bên dưới lòng đất, một bàn tay trồi lên nắm lấy cảnh sát trưởng, cố lôi ông ta xuống bên dưới. Sau một lúc giằng co, bàn tay bí ẩn kia bất ngờ tan biến, trước sự ngỡ ngàng của người đàn ông. Trong lúc đó ở chỗ nhà chung, Fatima đã bí mật cùng cậu thanh niên mập Elgin, mang rất nhiều đất đá đặt vào trong nhà kho, dường như đang chuẩn bị cho một kế hoạch nào đó. Vẫn còn rất nhiều bí ẩn chưa được giải đáp, hãy cùng đón chờ trong những tập tiếp theo. 3 tập đầu tiên đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem, hãy để lại bình luận bên dưới. Nhớ bấm like và subscribe kênh, để không bỏ lỡ những video hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.